trong thời gian dài được tại công ty Viễn Thông Bắc Ninh, em đã chọn đề tài phân tích tình huống tài chính và bản thân đối kế toán tại công ty Viễn Thông Bắc Ninh. Làm đề tài được phân tích về phần mềm. Ngoài phần mở đầu và kết luận thì bài luận văn của em gồm 3 chương một là những vấn đề chung về phân tích tình huống tài chính trong doanh nghiệp. Chương 2 là phân tích tình huống tài chính và bản thân đối kế toán tại công ty Viễn Thông Bắc Ninh. Chương 3 là một số ý kiến góp phần nâng cao chất lượng công tác phân tích tài chính tại công ty Viễn Thông Bắc Ninh. Sau đây em xin trình bày nội dung chủ yếu của bài luận văn tốt nghiệp của mình. Sau chương 1 thì bài luận văn tốt nghiệp của em đã trình bày một cách có hệ thống toàn bộ lý thuyết về những vấn đề chung về tình huống tài chính tại doanh nghiệp. Đây là những kiến thức em đã được học tập trong thời gian tại trường, vì vậy cho phép em không được trình bày chi tiết. Sang chương 2 thì chương này em gồm 2 phần. Phần đầu là tình hình về công ty và tình huống sản xuất kinh doanh của công ty, cho phép em không được trình bày ạ. Phần 2 thì phân tích tình huống tài chính thông qua bản thân đối kế toán tại công ty Viễn Thông Bắc Ninh. Sau đây là nội dung phân tích ạ. Như đầu bảng ta thấy vào cuối thì tỷ trọng tài sản ngắn hạn là âm 9,19% và tài sản dài hạn là dương 9,19%. Việc phân bổ như trên là chưa thật hợp lý đối với doanh nghiệp về thương mại và dịch vụ. Bởi lẽ đối với một doanh nghiệp về thì tài sản ngắn hạn mà chiếm tỷ trọng lớn hơn sẽ giúp cho doanh nghiệp có khả năng thanh toán nhanh hơn, đặc biệt là khả năng thanh toán nợ ngắn hạn. Về cơ cấu nguồn vốn thì trong cơ cấu nguồn vốn thì tỷ trọng khoản nợ phải trả là chủ yếu, chiếm 55,66% vào đầu năm và cuối kỳ tăng lên tương ứng với tỷ trọng là 65,01%. Trong khi đó với năm nguồn vốn chủ sở hữu chiếm tỷ trọng 14,34% và giảm đầu cuối kỳ. Điều này thể hiện tổng số vốn mà công ty đang quản lý và sử dụng chủ yếu là doanh nghiệp và khả năng tự chủ về tài chính của công ty còn nhiều kém và sự lệ thuộc vào tài chính là tương đối lớn. Về tình hình đầu tư và nguồn dự tài trợ. Về tình hình đầu tư thì so với đầu năm, tỷ suất đầu tư tổng quát cuối kỳ tăng lên 3,1%. Bên cạnh đó, tỷ suất đầu tư tài sản cố định cũng tăng đáng kể. Từ kết quả trên ta thấy đây là yếu tố tích cực của hoạt động đầu tư một cần phát huy. Về tình hình tự tài trợ cho đầu tư, đối với chủ sở hữu tiêu thụ về khả năng bù đắp cho đầu tư tài chính nhưng lại có xu hướng giảm vào cuối kỳ. Với hiện tượng trên, công ty cần đánh giá xem xét một cách cụ thể để hạn chế được yếu tố tích cực tiêu cực đến tình hình và tình hình đầu tư của công ty. Sang khả năng thanh toán của công ty, nhận thấy cả đầu năm và cuối kỳ hệ số thanh toán tổng quát là nhỏ hơn 2, như vậy khả năng thanh toán là chưa được tốt. Hệ số khả năng thanh toán tức thời còn thấp, chứng tỏ rằng công ty thiếu tiền cho một khoản nợ ngắn hạn. Qua để phân tích đánh giá khả năng thanh toán như trên, có thể đi đến kết luận rằng trong 2 năm thì khả năng thanh toán đối với khoản nợ ngắn hạn là chưa đủ và phản ánh thực trạng tình hình của công ty là chưa được tốt. Về phân tích rủi ro tài chính, xét về tỷ suất các khoản phải thu với xu hướng giảm vào cuối kỳ, chứng tỏ rằng với thị trường bị giảm, hệ số vòng tồn kho giảm nói lên rằng việc bán hàng còn chậm và gặp nhiều khó khăn. Tóm lại, sau phân tích sự biến động của các chỉ tiêu, ta có thể kết luận rằng rủi ro tài chính tăng dần và thực trạng của công ty là rất tốt. Phải đề ra phương án khắc phục tình trạng trên. Trên cơ sở thực tế và thực tế thực tập tại công ty và những kiến thức em được biết, thì trong chương 3 em xin đưa ra một số gọi ý kiến góp phần nâng cao chất lượng công tác với tại công ty Viễn Thông Bắc Ninh. Trước hết là em xin đưa ra 2 ưu điểm và 3 tồn tại. Vâng ạ, em xin đưa ra 3 tồn tại. Tồn tại thứ nhất là về công tác phân bổ tài sản, tồn tại thứ hai là về công tác phân bổ nguồn vốn và tồn tại cuối cùng là phương pháp phân tích. Trên cơ sở thực tế tại công ty và những hiểu biết của mình thì em xin đưa ra 3 ý kiến góp phần nâng cao chất lượng công tác phân tích tại công ty. Trong bài luận văn của em đã trình bày chi tiết các ý kiến, do thời gian không cho phép em xin phép được trình bày ý kiến thứ 3. Về công ty nên sử dụng theo phương pháp phân tích các nhân tố để hiểu rõ được nhân tố làm tăng, làm giảm ảnh hưởng đến hiệu quả kinh tế. Việc nhận thức được các nhân tố ảnh hưởng, mức độ ảnh hưởng và tính chất ảnh hưởng của các nhân tố là vấn đề của phân tích. Kính thưa hội đồng thưa các bạn và thưa thầy cô giáo và các bạn, em đã trình bày sai nội dung chủ yếu của luận văn. Các trình độ của em còn hạn chế, chắc chắn không nói phỏng vấn thiếu thuyết. Vì vậy rất mong được sự chỉ bảo của các thầy cô và các bạn. Nhân đây em xin cảm ơn các thầy cô trong trường và các cô chú anh chị trong phòng kế toán tại công ty Viễn Thông Bắc Ninh đã giúp đỡ em hoàn thành bài luận văn này. Em xin cảm ơn đại đồng và xin chú ý lắng nghe của hội đồng. Không cảm ơn anh ạ. Hội đồng xin mời thạc sĩ Hà Thị Thư cho ý kiến nhận xét tổng kết. Kính thưa hội đồng, kính thưa chủ tịch hội đồng, kính thưa các thầy cô trong hội đồng, một phần
kế toán tại công ty hệ thống phân gia và sinh viên Phan Thị Hương Lượng. Thì sau khi nghiên cứu luận văn của sinh viên thì tôi sẽ đưa ra một số ý kiến như sau. Thứ nhất là về những mặt đạt được của luận văn cũng đạt được một số kết quả. Thứ nhất là về đề tài phù hợp và luận văn cũng được chia làm 3 chương gồm quy định yếu tố mạch lạc rõ ràng có phụ lục minh họa. Về nội dung thì luận văn đã đưa ra những nội chung về phân tích báo cáo tình hình tài chính thông qua bảng phân bố kế toán và từ đó đã đi sâu vào phân tích về tình hình thực tế tại tình hình tài chính thực tế tại cái công ty Viễn thông Bắc Ninh và cũng đã đưa ra những nhận xét và ý kiến đóng góp bằng cách phù hợp. Tuy nhiên thì bên cạnh những hoạt đạt được thì luận văn của em vẫn còn một số những cái điểm cần phải khắc phục như sau. Thứ nhất và cái phần lý luận thì em chưa nêu đầy đủ lý luận về phân tích thực tế tại doanh nghiệp về phân tích kết quả của đầu tư và cái phần lý luận có nội dung chưa đủ và thực tế thì nó không phân tích cái vấn đề này. Các trích nộp ngân sách do có nghiên cứu thì em thiếu và phần thực tế ở chương 2 cũng bị thiếu. Phân tích về cái rủi ro tài chính thì em thiếu các chỉ tiêu ví dụ như là hệ số thanh toán nhanh, rồi thời hạn thu hồi nợ, thời hạn quay vòng tồn kho, vân. Tuy nhiên thì chung thì luận văn của em trình bày khá là tốt và tôi đánh giá là đáp ứng đủ điều kiện là luận văn của tốt nghiệp ở đại học. Và tôi cũng đưa ra một kế hoạch nhỏ cho em như sau. Em ghi nhé, cuối năm 2011 các khoản phải thu ngắn hạn là 500, các khoản phải thu dài hạn là 100. Cuối năm 2012 các khoản phải thu ngắn hạn là 600, các khoản phải thu dài hạn là 50. Doanh thu ngắn hạn 2012 là 3.400. Các khoản nợ trừ doanh thu là 100. Yêu cầu em hãy xác định kỳ thu hồi nợ bình quân. Đây chính là cái phần thiếu của em ở trong phần rủi ro mà em chưa trình bày thêm một chút thôi. Em có thắc mắc gì về câu hỏi không? Vâng, xin cảm ơn hội đồng. Như vậy là cô giáo lại cho em một cái câu hỏi tương đối là cũng phải tính toán đúng không? Tương đối là dài. Xin thầy một câu được không? Thầy cho một câu nữa. Em ghi nhé. Là khi mà trên bảng cân đối kế toán của em ấy, thì thầy thấy là về nguồn vốn thì lớn hơn rất nhiều ở cái số nợ phải trả đấy, nó lớn hơn nhiều so với vốn chủ sở hữu. Vậy thì khi mà đối với người làm phân tích ấy, thì người ta nhìn thấy có vấn đề gì xảy ra đó. Thầy giả định là tổng nguồn vốn của nó là 5 tỷ, giả định như vậy. Nhưng đối với nợ phải trả thì nó lên đến là trên 3 tỷ. Vốn chủ sở hữu còn lại thì nó là hơn 1 tỷ một chút thôi. Vậy thì điều đó nói lên điều gì? Bởi vì thầy thấy là trong cái bảng số kế toán của em thì thấy điều đó. Thì nếu là phân tích, chuyên gia phân tích, người phân tích thì có nhận xét gì về cái điều đó? Em hiểu câu hỏi của thầy chưa? Thầy mời em thầy cho chuẩn bị. Hội đồng xin mời sinh viên Nguyễn Thị Phương lên trình bày